Bay cất hạ cánh đường băng ngắn. Theo Từ điển Bách khoa Quân sự Việt Nam, máy bay cất hạ cánh đường băng ngắn là loại máy bay có đường chạy lấy đà khi cất cánh và hãm đà khi hạ cánh ngắn hơn nhiều so với các loại máy bay bình thường. Để rút ngắn đường chạy lấy đà khi cất cánh, người ta có thể sử dụng các biện pháp như tạo thêm lực nâng bằng cách xoay vectơ lực đẩy của động cơ, sử dụng thêm động cơ chuyên dùng khi máy bay cất cánh, sử dụng các cơ cấu chuyên dụng trên cánh máy bay như các cánh tà trước sau. Khi hạ cánh, việc rút ngắn đường chạy hãm đà được thực hiện nhờ các biện pháp như sử dụng dù hãm, tạo lực đẩy âm, đảo chiều lực đẩy của động cơ, sử dụng các hệ thống bổ trợ như móc hãm trên tàu sân bay. Máy bay cất hạ cánh đường băng ngắn thường được sử dụng trên các tàu sân bay hoặc ở các sân bay dã chiến, tiêu biểu là các loại như An-72 của Nga, IC-14, IC-15 của Mỹ. Máy bay cất hạ cánh thẳng đứng. Máy bay cất hạ cánh thẳng đứng là máy bay có khả năng cất hạ cánh không phải chạy lấy đà hoặc chạy hãm đà. Khả năng cất hạ cánh thẳng đứng giúp máy bay linh hoạt, cơ động hơn rất nhiều vì không cần đường băng chuẩn bị sẵn. Cho đến nay, để thực hiện khả năng cất hạ cánh thẳng đứng đã có 3 kiểu theo 3 nguyên lý cơ bản sau. Kiểu thứ nhất, ra đời từ đầu những năm 50 của thế kỷ 20, với mẫu đầu tiên là loại máy bay một người lái XFI-1 của Hải quân Mỹ với các tính năng cơ bản là dài 10,66 m, xài cánh 8,43 m, trọng lượng rỗng 5.310 kg, trọng lượng cất cánh tối đa 7.370 kg, tốc độ tối đa 980 km/h, tốc độ hành trình 640 km/h, tầm bay 640 km, trần bay 13.300 m, vũ khí 4 pháo 20 ly và rocket Mk4. XFI-1 sử dụng động cơ tua bin cánh quạt 3 lá Allison IT-40A6. Khi cất cánh theo phương thẳng đứng, các cánh đuôi của máy bay trở thành giá đỡ để trục dọc của máy bay nằm vuông góc với mặt đất. Hiện nay, phương pháp cất cánh này đã không còn được áp dụng vì điều khiển quá phức tạp và không an toàn. Kiểu thứ hai, sử dụng nguyên lý cánh lật như loại V-22 Osprey của Mỹ. Ở kiểu này, các cánh quạt lắp ở đầu mút cánh nâng có thể quay được trong mặt phẳng vuông góc với cánh. Khi cất hoặc hạ cánh thẳng đứng, trục cánh quạt sẽ quay đến vị trí vuông góc với mặt đất. Các cánh quạt xòe ra, nằm phía trên cánh và được dẫn động bằng động cơ máy bay để tạo lực nâng. Khi bay trên không, trục các cánh quạt quay về vị trí nằm trong mặt phẳng cánh nâng, song song với trục dọc máy bay. Các máy bay cất hạ cánh thẳng đứng kiểu này thường có tốc độ 700 đến 800 km/h. Kiểu thứ ba, sử dụng nguyên lý thay đổi phương tác dụng của lực đẩy bằng cách xoay cả động cơ hoặc thay đổi hướng của ống phụt phản lực, hoặc ngoài động cơ chính còn có các động cơ dùng riêng cho việc cất hạ cánh. Kiểu này 22 dùng trong lực lượng hải quân, được sử dụng cho nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn và bảo đảm hậu cần cho hạm đội. Còn MV-22 sử dụng trong lực lượng hải quân đánh bộ sẽ thay thế cho loại trực thăng tiến công CH-53D và CH-46E. Tính năng kỹ chiến thuật chủ yếu: dài 12,8 m, rộng 21,15 m tính đến đầu mút cánh quạt khi quay, cao 5,65 m khi rotor vuông góc với cánh, đường kính cánh quạt 8,25 m, tốc độ tối đa 278 km/h, tầm bay 700 km. Máy bay AV-8B Harrier. AV-8B Harrier được nghiên cứu sản xuất nhằm đáp ứng yêu cầu của lực lượng hải quân đánh bộ Mỹ, thay thế cho máy bay AV-8A và máy bay cường kích hạng nhẹ A-4M.
Đây là loại máy bay chiến đấu hạng nhẹ, có khả năng thực hiện việc yểm hộ đường không trực tiếp cho các lực lượng tác chiến trên bộ, trinh sát vũ trang, tuần tra tác chiến trên không và nhiều nhiệm vụ chiến thuật khác. AV-8B thực hiện chức năng cất hạ cánh thẳng đứng theo nguyên lý thay đổi hướng vectơ lực đẩy của hệ thống động lực. Nó được trang bị động cơ cánh quạt nén Rolls-Royce Pegasus F402RR. Việc thay đổi hướng vectơ lực đẩy được thực hiện bằng cách thay đổi hướng của các miệng ống xả. Để cất cánh, các miệng ống xả sẽ được điều khiển để hướng luồng phụt xuống dưới, tạo sức đẩy lên. Những vùng đỏ trên tấm ảnh nhiệt này cho ta thấy nhiệt độ và hướng của luồng khí. Sức đẩy mạnh của luồng khí sẽ giúp đưa chiếc máy bay với trọng lượng 9 tấn thẳng lên không trung. Khi máy bay đã cất cánh, các miệng ống xả sẽ được điều khiển về hướng nằm ngang để đẩy máy bay bay về phía trước. Để hạ cánh, phi công sẽ điều khiển để quay các miệng ống xả xuống phía dưới. Khi chiếc Harrier đang ở chế độ bay treo, cánh của nó không tạo sức nâng. Toàn bộ trọng lượng của máy bay được cân bằng nhờ sức đẩy của 4 ống xả. Tính năng kỹ chiến thuật chủ yếu: sải cánh 8,69 m, dài 16,83 m, cao 4,89 m, trọng lượng rỗng 7.000 kg, trọng lượng cất cánh tối đa 15.700 kg, tải trọng tối đa 4.536 kg, tốc độ hành trình 1.680 km/h, trần bay 13.715 m, tầm hoạt động 852 km. Máy bay chiến đấu đa năng F-35. Bay thử lần đầu tiên vào năm 1999, F-35 được coi là loại máy bay của tương lai với nhiều tính năng vượt trội như khả năng cất cánh trên đường băng ngắn và hạ cánh thẳng đứng, có thể bay với tốc độ siêu âm, có khả năng tàng hình. Về cơ bản, F-35 hoạt động theo các nguyên lý của AV-8B nhưng được cải tiến thêm nhiều. Khác với Harrier, F-35 chỉ sử dụng một động cơ phản lực Pratt và Whitney F119 PW100 và lắp thêm hệ thống quạt nâng. Quạt nâng được gắn với động cơ phản lực qua một trục truyền động. Điều này cho phép tiết kiệm được rất nhiều năng lượng. Khi cất hay hạ cánh, cửa ở phía sau phi công nằm ở phía trên và phía dưới của máy bay sẽ được mở để tăng lượng không khí vào. Cánh quạt sẽ đẩy gió xuống phía dưới, trong khi miệng ống xả của động cơ phản lực ở phía sau sẽ được điều khiển cụp xuống, thổi luồng hơi phản lực xuống phía dưới, cùng với luồng phụt được phân dòng qua ống điều khiển hai bên cánh, tạo ra lực nâng cân bằng để nâng máy bay lên. Quạt nâng còn có khả năng trộn một lượng lớn khí lạnh với khí thải từ động cơ phản lực, tránh cho một số bộ phận có thể sẽ bị dạn và nổ tung do nhiệt độ cao của luồng khí thải lớn từ động cơ phản lực. Dự kiến, F-35 sẽ được đưa vào trang bị từ năm 2008. Tính năng kỹ chiến thuật chủ yếu: sải cánh 10,8 m, dài 13,5 m, trọng lượng rỗng 10.215 kg, trọng lượng cất cánh tối đa 22.700 kg, tầm hoạt động khoảng 1.800 km. Máy bay chiến đấu đa năng IH-141. IH-141 là máy bay đa năng do hãng Yakovlev của Nga phát triển nhằm thực hiện nhiệm vụ đánh chặn và tiến công các mục tiêu gần trên biển và đất liền. Được bắt đầu nghiên cứu từ năm 1975, nhưng phải đến năm 1989, IH-141 mới có lần bay thử đầu tiên. Để thực hiện chức năng cất hạ cánh thẳng đứng, IH-141 cũng sử dụng nguyên lý thay đổi hướng luồng phụt của hệ thống động lực. Nhưng khác với Harrier và F-35, IH-141 không thay đổi hướng luồng phụt phản lực theo phương pháp phân dòng, mà sử dụng thêm hai động cơ lắp đối xứng ở hai bên thân phục vụ riêng cho việc cất hạ cánh. IH-141 được trang bị một động cơ nâng hành trình Kopchenko Soyuz R79-300 có khả năng thay đổi hướng vectơ luồng phụt với lực đẩy tới 15.500 kg, có đốt sau, và hai động cơ Rubinsk
RD-41 với lực đẩy